Xin chào các bạn. Chó sói là một trong những kẻ săn mồi nguy hiểm nhất thế giới. Giống như người anh em đã được thuần hóa là chó sói là một trong những loài vật thuộc bậc cao nhất của chuỗi thức ăn. Điều này không có nghĩa là chúng không có kẻ thù hay hoàn toàn thống trị các loài động vật khác trong tự nhiên. Sói là một loài động vật đi ăn đêm. Khi trời vừa sẩm tối, bầy sói đói thường đi thành đàn để kiếm mồi, vừa đi vừa phát ra tiếng hú với âm thanh trầm thấp. Tiếng sói hú trong đêm làm người ta cảm thấy sởn tóc gáy. Thực ra điều đó không phải là để dọa con người mà là có hàm ý khác. Hôm nay mình sẽ giúp bạn tìm hiểu sâu hơn về những loài chó sói qua những thông tin ngắn gọn nhưng khá thú vị dưới đây nhé. Danh sách 6 loài sói mạnh nhất thế giới. Đứng ở vị trí đầu tiên đó chính là sói Tây Tạng. Sói Tây Tạng hay còn được gọi là sói ma mút, sói len, Grizzly Wolf là một phân loài của sói xám có xuất xứ ở châu Á, từ Turkestan qua Tây Tạng đến Mông Cổ, phía Bắc Trung Quốc và tiểu lục địa Ấn Độ. Ở vùng Tây Tạng, đây là loài sói hung dữ và thường tấn công gia súc của người dân, đặc biệt là dê, cừu, bò, ngựa. Chúng cũng bị săn bắt để lấy lông và nanh, làm dây chuyền nanh sói Tây Tạng của thổ dân bộ lạc Tây Tạng. Chúng cũng có ảnh hưởng nhất định đến lịch sử và văn hóa của Mông Cổ. Sói Tây Tạng đi săn đơn lẻ hoặc theo cặp, đôi khi một nhóm gồm 3 con nhưng ít khi có số lượng lớn hơn. Chúng thích hoạt động ban đêm và nằm yên tránh cái nóng trong ngày. Chúng ăn chủ yếu là thỏ rừng và một số lượng lớn dê và cừu trong mùa đông. Sói Tây Tạng là một trong những kẻ săn mồi hung hãn nhất, chiếm 60% tổng thiệt hại vật nuôi. Dê nuôi là nạn nhân thường gặp nhất, chiếm 32%. Tiếp theo là cừu nuôi, chiếm 30%, bò Tây Tạng chiếm 15% và ngựa chiếm 13%. Để bảo vệ gia súc, người dân Tây Tạng thường nuôi chó ngao Tây Tạng để bảo vệ tài sản. Có một con chó ngao Tây Tạng có tên là Sát Ba Tháp, được mệnh danh là thần khuyển của người dân du mục địa phương. Nó chính là nỗi ám ảnh của bầy sói trong vùng. Vị trí tiếp theo đó chính là sói Bắc Cực. Sói Bắc Cực sinh sống ở vùng quần đảo Bắc Cực, Canada. Nơi ở của sói Bắc Cực là hang gốc tự nhiên, được chúng đào thêm thành 2 ngăn, một nơi chứa thức ăn và một nơi làm chỗ ngủ cho các con non. Nơi ở của sói Bắc Cực có điều kiện tự nhiên cực kỳ khắc nghiệt và cách rất xa nhau. Hiện nay có rất ít các nhà khoa học dám tới những khu vực đó nghiên cứu trong điều kiện mùa đông rất dài và tăm tối. Thậm chí cộng đồng người bản địa Inuit cũng sinh sống ở phía nam của khu vực sói Bắc Cực. Chính vì thế mà đời sống của loài sói này vẫn còn hàm chứa nhiều điều bí ẩn. Sói Bắc Cực có thể chịu đựng được khí hậu khắc nghiệt của vùng cực. Chúng có thể sống sót trong điều kiện nhiệt độ dưới 0 độ trong nhiều năm liền, trong điều kiện hoàn toàn tăm tối trong 5 tháng và có thể nhịn đói trong nhiều tuần. Đặc biệt, chúng thường di chuyển theo từng bầy từ 2 đến 20 con. Giống như các loài sói khác, sói Bắc Cực săn mồi theo nhóm, mục tiêu chủ yếu của chúng là các con tuần lộc và bò sạ. Tuy nhiên, thỏ Bắc Cực, hải cẩu, gà gô trắng xám đá, lemút và chim nước cũng nằm trong danh sách nạn nhân của chúng. Tiếp theo, ở vị trí thứ 3 đó chính là sói xám. Sói xám đã từng là một trong những loài động vật có vú được phân bố rộng rãi nhất trên thế giới. Sống ở khắp bán cầu Bắc, từ Bắc Cực trải dài khắp phần lớn khu vực Bắc Mỹ và đại lục Á Âu, là một loài động vật có vú thuộc bộ ăn thịt và là thành viên lớn nhất trong họ chó Canidae và cũng là loài chó sói nổi tiếng nhất. Theo như những phân tích bằng phương pháp xác định trình tự DNA và các nghiên cứu di truyền, chó sói xám có chung tổ tiên với chó nhà Canis lupus familiaris. Chúng có quan hệ gần gũi với các loài Canis nhỏ hơn, chẳng hạn như chó sói phương Đông, sói đồng cỏ. Và chó rừng lông vàng là một loài động vật sống theo đàn. Sói xám thường là một loài động vật ăn thịt, đầu bảng trong phạm vi sinh sống của mình, chỉ có con người và hổ mới có thể gây ra mối đe dọa nghiêm trọng cho chúng. Chúng chủ yếu săn những động vật móng guốc cỡ lớn, mặc dù chúng ăn động vật nhỏ hơn như vật nuôi và thậm chí còn ăn tạp như cà rốt, quả mọng, rác. Loài này hiện đã tuyệt chủng ở phần lớn Tây Âu. Trong thời hiện đại, sói xám chủ yếu sinh sống ở vùng hoang dã phân tán và các vườn quốc gia, đặc biệt là ở Canada, Alaska và miền Bắc Hoa Kỳ. Chúng được liệt vào loài nguy cấp hay sắp bị đe dọa, nhưng tổng thể thì chúng vẫn là loài ít quan tâm theo Hiệp hội Bảo tồn Thiên nhiên và Tài nguyên Thiên nhiên Thế giới. Tiếp theo, ở vị trí thứ 4 đó chính là sói thung lũng Mackenzie. Sói Mackenzie có lẽ là phân loài lớn nhất của sói xám ở Bắc Mỹ. Phạm vi của nó bao gồm các bộ phận của Tây Hoa Kỳ, phần lớn phía Tây, Canada và Alaska. Sói Mackenzie có chiều cao từ 80 đến 85 cm và nặng khoảng 70 kg. Chúng có bộ lông dày, cho phép chúng đi ngang qua các khu vực có địa hình gồ ghề như tuyết sâu hoặc các cạnh sắc nhọn của dãy núi Rocky. Chúng có thân hình to khỏe để hỗ trợ lớn trong việc săn mồi và được trang bị những chiếc răng nanh sắc nhọn. Khi kết hợp với các cơ hàm lớn, tạo ra lực đủ sức mạnh để phá vỡ xương của con mồi và thậm chí nứt xương đùi của nai sừng tấm. Thức ăn của sói Mackenzie bao gồm lợn rừng, bò rừng bison Bắc Mỹ, bò xạ hương, nai, tuần lộc, mèo. Chúng là loài có khả năng thích ứng trong môi trường rất nhanh. Tuy nhiên, những con mồi như nai sừng tấm hay tuần lộc, khả năng săn mồi thành công của chúng chỉ đạt 10%. Đứng ở vị trí số 5 đó chính là sói đỏ Bắc Mỹ.
Sói đỏ Bắc Mỹ là một loài chó sói thuộc họ chó. Loài này đã từng sinh sống khắp Đông Nam Hoa Kỳ và là một loài sống sót sau thời kỳ băng hà của kỷ Pleistocene muộn. Sói đỏ là động vật ăn thịt, mặc dù chế độ ăn uống của chúng có thể thay đổi tùy thuộc vào con mồi có sẵn. Chủ yếu là săn động vật có vú nhỏ hơn như gấu trúc, thỏ và động vật gặm nhấm cùng với hươu đuôi trắng. Hiện nay, sói đỏ là loài cực kỳ nguy cấp, không thể tìm thấy ở nơi nào khác ngoài Bắc California của Mỹ. Chúng hiện phân bố rải rác tại các nơi trú ẩn của động vật hoang dã và vùng đất tư nhân với tổng số lượng ước tính chỉ vào khoảng từ 20 đến 25 con. Cộng thêm 8 con sói đỏ đã được thả vào môi trường hoang dã ở Bắc California, mở ra hy vọng hồi sinh quần thể loài từ bờ vực tuyệt chủng. Loài này từng phân bố rộng khắp vùng Đông Nam nước Mỹ, nhưng phần lớn quần thể đã bị xóa sổ do mất môi trường sống và săn bắn quá mức. Và tiếp theo ở vị trí số 6 đó chính là sói đảo Vancouver. Sói Vancouver là một phân loài của sói xám. Chúng là loài bản địa của đảo Vancouver thuộc vùng Tây Bắc Thái Bình Dương ở Bắc Mỹ. Chúng sinh sống theo bầy đàn với mỗi đàn từ 5 đến 35 cá thể. Chúng thuộc loài nhút nhát hay lẩn tránh con người. Vancouver có hai loại sói ven biển, sói biển đảo khác với sói ven biển đại lục. Một số con sói trong khu vực bảo tồn thỉnh thoảng hay tấn công và giết chó nhà. Nguồn thức ăn chính của chúng là cá, với cá hồi chiếm gần 1/4 số đó. Chúng cũng tìm kiếm thức ăn thêm như hải cẩu, dài cá sông và xác cá voi. Đặc biệt nhất là khả năng bơi lội của những con sói ven biển, thường bơi qua dặm giữa các hòn đảo. Những con sói này cũng thường ăn hươu và động vật có vú nhỏ. Và trên đây là danh sách 6 loài sói mạnh nhất thế giới. Nội dung của chúng mình còn nhiều thiếu sót. Nếu bạn có biết thêm loài sói mạnh nhất thế giới nào thì hãy tự tin góp ý bên dưới cho chúng mình nhé. Và nếu các bạn thích video này thì cũng đừng quên ủng hộ kênh một like, một comment, một subscribe và đừng quên nhấp vào nút thông báo để xem các video thú vị và mới nhất nhé. Và video ngày hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Xin chào và hẹn gặp lại.